Có bao giờ bạn tự hỏi, nếu nền văn minh của chúng ta không phải là nền văn minh đầu tiên trên trái đất thì sao? Nếu có một nền văn minh trí tuệ từng tồn tại hàng trăm triệu năm trước rồi biến mất mà không để lại dấu vết rõ ràng nào? Trong video này, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một giả thuyết khoa học đầy táo bạo nhưng ngày càng nhận được nhiều sự chú ý, giả thuyết Silurian, cho rằng trước cả con người, có thể đã từng tồn tại một nền văn minh tiên tiến khác. Những dòng ghi lại trong các tầng địa chất, những cấu trúc khổng lồ chưa giải mã được, những đồ tạo tác lạ tìm thấy ở thời đại mà con người chưa hề xuất hiện. Tất cả khéo léo gợi đến một khả năng đầy chấn động. Chúng ta chưa bao giờ là nền văn minh trí tuệ, phát triển cao, duy nhất ở thế giới này. Từ nhiều năm qua, một giả thuyết táo bạo đã âm thầm hiện diện trong giới khoa học. Đó là giả thuyết được đưa ra bởi Gavin Schmidt, giám đốc Viện Nghiên cứu Vũ trụ Goddard của NASA, cùng cộng sự mang tên Silurian Hypothesis. Họ đặt câu hỏi, nếu một nền văn minh trí tuệ từng xuất hiện trên trái đất hàng trăm triệu năm trước, rồi sau đó hoàn toàn biến mất, thì điều gì sẽ còn sót lại để ta nhận ra sự tồn tại của họ? Và nếu có tồn tại thật, thì chúng ta, loài người hiện tại, chỉ là một chương tiếp theo trong cuốn sách chưa có hồi kết của trái đất. Một vài bằng chứng kỳ lạ khiến giả thuyết ấy không thể bị coi là chuyện viễn tưởng. Tại Pumapunku ở Bolivia, những khối đá hình học khổng lồ được đẽo gọt chính xác đến mức khó tin, như thể chúng được tạo ra bằng máy cắt hiện đại. Ở dưới biển Nhật Bản, cấu trúc đá Yonaguni hiện ra như tàn tích của một thành phố bị nhấn chìm. Tại Bosnia, một kim tự tháp khổng lồ với độ chính xác hình học cao đến mức vượt quá khả năng của nền văn minh thời cổ đại. Càng đào sâu, con người càng tìm thấy những dấu vết không khớp với hiểu biết hiện nay. Nhưng điều bất ngờ chưa dừng lại ở đó. Năm 1930, một chiếc búa kim loại được tìm thấy ở Texas nằm trong một khối sa thạch có niên đại 100 triệu năm. Nếu niên đại này chính xác, thì chiếc búa kia không thể thuộc về con người hiện đại, vì khi đó khủng long còn chưa tuyệt chủng. Cũng không ít lần, người ta phát hiện những khối đá, tinh thể hay đổ kim loại có dấu vết gia công bị chôn vùi sâu trong các lớp trầm tích hàng chục triệu năm tuổi. Thêm vào đó là các mẫu trầm tích kỳ lạ. Tại một số khu vực, các nhà khoa học phát hiện sự gia tăng bất thường của carbon, kim loại nặng hoặc đồng vị phóng xạ, những dấu hiệu thường gắn với hoạt động công nghiệp quy mô lớn. Nhưng điều đáng nói là những dấu vết này không hề nằm trong thời đại hiện tại, mà thuộc về những lớp địa chất cực kỳ xa xưa. Silurian Hypothesis đưa ra một lập luận sắc lạnh. Nếu một nền văn minh trí tuệ từng tồn tại trước chúng ta, thì sau hàng triệu năm, mọi dấu tích bề mặt, từ công trình, thành phố cho đến vật liệu nhân tạo đều có thể bị xóa sạch bởi thời gian, địa chất, nước biển, núi lửa, xói mòn và sự dịch chuyển của các mảng lục địa. Những gì còn lại, nếu có, sẽ chỉ là vài dấu vết mờ nhạt nằm sâu dưới lòng đất hoặc được bảo tồn ngẫu nhiên trong những điều kiện hết sức đặc biệt. Nếu điều ấy là thật, chúng ta buộc phải đối diện với một nhận thức hoàn toàn mới, rằng con người không phải đỉnh cao duy nhất hay cuối cùng của trí tuệ trên trái đất. Có thể đã từng và có thể sẽ còn những nền văn minh khác nổi lên rồi lụi tàn như một vòng tuần hoàn nghiệt ngã. Câu hỏi không còn là liệu có ai từng đến trước chúng ta hay không, mà là chúng ta sẽ tồn tại được bao lâu nữa trước khi bị thay thế. Những bằng chứng ấy, dù chưa đầy đủ, dù chưa thể xác minh tuyệt đối, vẫn đủ sức khơi dậy trong chúng ta một cảm giác ngờ vực và trầm lặng. Nếu thật như thế, đỉnh cao rồi cũng sẽ dẫn đến suy tàn nếu chúng ta quên đi giới hạn của tự nhiên và sức mạnh của thời gian. Đó có thể là một lời cảnh báo không thành văn từ quá khứ xa xăm, rằng nền văn minh hôm nay, dù mạnh đến đâu, cũng chỉ là một chương tiếp theo trong cuốn sách khổng lồ của trái đất. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video tiếp theo. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại!